hãy cùng ghi ngữ trên tường, hãy lại ra thử xem sao. Trên đời có ai sánh ngang sắc đẹp của ta, là lúc kỳ xưa bà đây đẹp chồng ai vượt qua. Nhưng mà bây giờ có bạch tuyết muôn phần đẹp hơn, da trắng như tuyết mùa đông, làng môi trắng như hoa hồng tây. Vô lý sao con bạch tuyết lại sợ vân sông nhăn răng ở kia thế. Phen này chính ta sẽ diệt trừ người. Mùa hè về mà lại đi tắm sông cùng một đứa, nhìn chúng xốp mà nhìn nhau. Vì mẹ